Xin chào quý anh chị và các bạn rất thân mến. Hôm nay em chia sẻ đến anh chị và các bạn món bò lúc lắc. Và đặc điểm của cái món bò xào lúc lắc này á, là cái thịt bò nó mềm nhưng mà ăn thì lại thấm gia vị. Bò lúc lắc là một trong những cái món ăn mà các bạn trẻ rất là yêu thích. 600g thịt bò. Với 600g thịt bò thì mình cho vào đây 2 thìa cà phê hạt nêm, 2 thìa canh nước tương. Cái loại tỏi này nó nhỏ nhỏ nhưng mà nó thơm lắm các bạn ạ. Và mình dùng 2 củ tỏi nhỏ nha. Giã lấy cái nước của nó để mình ướp vào trong thịt thôi. Đây là cái xác tỏi. Mình sẽ giữ lại một lát nữa mình xào củ hành tây với lại ớt chuông đó các bạn. Tỏi giã ra rồi vắt có nước khoảng 2 thìa canh các bạn ha. Và 1 thìa canh dầu mè. Để trộn đều lên. Bây giờ mình sẽ ướp ở đây khoảng cỡ 15 phút các bạn ha. 1 thìa canh dầu hào, 2 thìa canh tương cà, 2 thìa canh tương ớt, 2 thìa canh nước tương, 2 thìa cà phê đường. Các bạn cũng cắt miếng vuông vuông. Rồi như vậy là hành và ớt đã cắt xong rồi. Xác tỏi hồi nãy mình vắt đến cái cốt á, xin cho thơm. Tỏi thơm rồi thì mình cho hết cái số rau củ vào đây. Ớt chuông và hành mình chỉ xào tái sơ thôi các bạn, là mình sẽ đổ ra. 3 thìa canh dầu ăn mình sẽ bỏ. Mình sẽ cho thịt bò vô. Xào cái này các bạn nên để lửa lớn lên nhé. Ớt chuông và hành lúc nãy vô. Cho vào đây cái phần nước sốt lúc nãy. Tắt bếp và mình rắc vào đây một ít tiêu cho thơm. Bây giờ mình sẽ đưa ra dĩa. Thịt bò lúc lắc ăn với khoai tây chiên giòn ngon lắm các bạn nè. Và đặc điểm của cái món bò xào lúc lắc này á, là cái thịt bò nó mềm nhưng mà ăn thì lại thấm gia vị. Chỉ cần làm đúng cách thì ai cũng làm được hết. Nếu anh chị thấy món này ngon và dễ làm thì tặng em một like và đăng ký kênh Món Ngon Mẹ Nấu nha, để em có động lực chia sẻ thêm nhiều món đơn giản mà ngon mỗi ngày nè. Em cảm ơn mọi người đã dành thời gian để xem hết video này. Chúc cả nhà mình luôn ăn ngon và thật nhiều niềm vui nha. Có một vài lưu ý khi làm món bò xào lúc lắc này á, là để lửa lớn lên nhá.